lúc này. Người duy nhất có thể ngăn thảm họa này lại là người mang lại ánh sáng. Người ấy có thể thực hiện nhiệm vụ này. Được, tôi sẽ báo tướng quân doanh. Chuyện gì vậy? Cơ quan không gian vừa nói là có một vật thể bay lớn không xác định vừa xâm nhập vào tầng khí quyển, nhưng phân tích ban đầu cho thấy đó có thể là tàu mẹ. Hả? Con tàu lớn quá, chắc nó sẽ trở thành căn cứ của kẻ thù trên trái đất. Thông báo tới giáo sư Jin, nói ngài ấy là siêu áo giáp sẽ sớm cần phải sử dụng tới. Rõ tướng quân doanh. Báo cho đội giữ hòa bình chuẩn bị sẵn sàng chờ lệnh tôi. Rõ tướng quân doanh. Tia Anos cuối cùng cũng đã hành động. Đây sẽ là trận chiến cuối cùng. Tướng quân doanh, chúng ta có hình ảnh từ vệ tinh. Ngài xem, trường gia giới bao phủ diện tích 9.000 km2 và tất cả tài nguyên thiên nhiên đang dần biến mất. Khu vực bị ảnh hưởng đang tiếp tục bị lan rộng. Nói đội giữ hòa bình triển khai đi. Chúng ta phải ngăn chặn hắn lại trước khi không còn kiểm soát được nữa. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ báo lại cho họ ngay. Các siêu áo giáp đã hoàn thành rồi. Chúng đều đã ở trên máy bay và sẵn sàng cho việc sử dụng. Cảm ơn, làm tốt lắm giáo sư. Tình hình bây giờ sao rồi? Tàu mẹ hiện giờ đã vào trong tầng khí quyển rồi. Và có một cỗ máy lạ rất lớn đã tiếp đất ở triều gia giới. Nó hấp thụ toàn bộ nguồn năng lượng ở đó. Tôi nghĩ đây là căn cứ tạm thời của chúng trên trái đất. Theo như những gì tôi thấy thì đó không phải là căn cứ. Thiết bị đó đang bổ trút rất nhiều năng lượng của trái đất. Đó có thể là một phòng thí nghiệm sinh học khác. Hả? Kết nối LM ngay lập tức. Thưa tướng quân, có một thiết bị đã tiếp đất ở trường gia giới. Nick nghĩ đó có thể sẽ là một phòng thí nghiệm sinh học khác. Hả? Nick, ông có chắc không vậy? Có khả năng là như vậy. Từ dữ liệu mà Kylon đã gửi cho tôi và dựa vào tỷ lệ năng lượng mà thiết bị đó hấp thu thì trông có vẻ như nó sẽ tạo ra thêm hơn 1 triệu chiến binh sĩ sinh học nữa. Nếu Tianos thành công trong việc tạo ra chúng thì hậu quả thực sự sẽ rất là khó tưởng tượng. Giờ nhiệm vụ duy nhất của đội giữ hòa bình là tìm thiết bị đó và phá hủy phòng thí nghiệm sinh học của chúng. Chúng ta phải ngăn diệt những sinh vật đó được sinh ra. Nhiệm vụ này sẽ ảnh hưởng tới cục diện toàn trận chiến này. Rõ thưa tướng quân, chúng tôi sẽ làm mọi thứ có thể để hoàn thành nhiệm vụ của mình. Tướng quân doanh, bây giờ tôi sẽ đi giúp đội giữ hòa bình thế giới. Nick, anh là người biết rõ hơn về Tianos. Tôi muốn anh ở lại đây thêm chút nữa. Bởi vì những quyết định chúng ta đưa ra hiện giờ thực sự rất quan trọng và có thể ảnh hưởng tới kết quả. Tôi cần những phân tích và ý kiến của anh. Tướng quân doanh nói rất là phải. Sau tất cả thì sự hiểu biết chính là chìa khóa chiến thắng.
tôi đã tới địa điểm rồi. Được rồi, đội giữ hòa bình thế giới nhiệm vụ này sẽ là đột kích. Chúng tôi đã nhìn thấy toàn bộ sơ đồ bố trí và dữ liệu của quân lính Angol rồi. Nick và tôi sẽ vẽ ra một đường để các bạn lẻn qua hàng phòng thủ của địch. Lối này giúp các bạn vòng qua các trạm chính. Hãy tấn công vào khu trung tâm vận hành chính và phải phá hủy ngay phòng nghiên cứu sinh học của chúng. Rõ thưa tướng quân. Giáo sư Jin và Gordon sẽ dùng khoảng thời gian này để sửa chữa chó ngao cơ động và một số thiết bị khác. Chúng tôi sẽ sớm gửi chúng tới đó. Phải nhớ làm, nhiệm vụ này bắt buộc phải thành công, không được phép thua. Rõ thưa tướng quân. Có chuyện gì xảy ra sao? TNS muốn làm kết tinh toàn bộ trái đất. Mục đích cuối cùng của Thanos là gì chứ? Tôi nghĩ là hắn muốn biến đổi trái đất thành một trường pha lê kích cỡ siêu lớn. Vậy những việc chúng ta cần giải quyết không chỉ là khủng hoảng ở trái đất, mà là khủng hoảng cả vũ trụ. Dừng ở đây. Sắp tới sẽ là một cuộc chiến khó khăn.